Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam sẽ tham dự hội nghị cấp cao ASEAN-EU vào ngày 14 tháng 12 tới tại Bruxelles, Vương quốc Bỉ. Hội nghị đặc biệt này được tổ chức nhằm kỷ niệm 45 năm quan hệ đối thoại ASEAN-EU và đồng thời được dự báo mở ra triển vọng thúc đẩy hợp tác chặt chẽ hơn nữa giữa hai khu vực quan trọng này của thế giới. Hội nghị thượng đỉnh ASEAN-EU tại Bruxelles có tính lịch sử khi 27 nguyên thủ, người đứng đầu chính phủ cùng với hai chủ tịch thể chế của EU gặp gỡ với các nhà lãnh đạo ASEAN. Hội nghị gửi đi thông điệp là ASEAN và EU cam kết cùng nhau hợp tác, cho dù có thách thức về địa chính trị, nhưng bất ổn thế giới đang diễn ra. EU và ASEAN lựa chọn đẩy mạnh hợp tác thay vì tăng cường cạnh tranh. ASEAN và EU đã thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào năm 2020. EU là đối tác kinh tế quan trọng của ASEAN, đứng thứ 3 trong số các đối tác thương mại của khu vực này, và ngược lại, ASEAN là đối tác thương mại lớn thứ 3 của EU. Năm 2021, EU đứng thứ 2 về đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào ASEAN. Trong ASEAN thì Việt Nam được coi là một trong những đối tác quan trọng hàng đầu của EU. Thể hiện ở chỗ, đến nay EU mới có các hiệp định thương mại tự do có hiệu lực với Singapore và Việt Nam. EU và Việt Nam có hiệp định thương mại tự do đã đi vào hiệu lực. Chúng ta có các thỏa thuận hợp tác chính trị và chúng ta có thỏa thuận tham gia khung cho phép quân đội Việt Nam tham gia vào hoạt động gìn giữ hòa bình châu Âu hay các sứ mệnh quân sự và dân sự khác. Rõ ràng với chúng tôi, Việt Nam là đối tác quan trọng, nói về song phương cũng như trong khuôn khổ ASEAN. Cũng theo đại sứ Igor Dreismans, tại hội nghị thượng đỉnh tới, các nhà lãnh đạo EU sẽ công bố một số khoản đầu tư lớn vào ASEAN nhằm giúp ASEAN phát triển năng lượng sạch, chuyển đổi số và phát triển hạ tầng bền vững. Đây cũng là những lĩnh vực mà ASEAN và EU đẩy mạnh hợp tác trong thời gian tới. Bên cạnh đó, hai khu vực này cũng sẽ đẩy mạnh hợp tác về an ninh, thúc đẩy trật tự quốc tế dựa trên luật lệ, đảm bảo hòa bình, ổn định và phát triển thịnh vượng ở khu vực cũng như trên thế giới.